Thôi, má hê. Wow, chó mày, wow, vẹt vẹt. Nó có cho. Trời mà sạm này. Wow, rồi hoa mốt. Nó có sạch. Trời mà. Trời mà này, trời luôn này, ai chỉ ai đây. Pram nak dol saja cuy ah muat ke wah wah cuy mana dok kom tuh nah so bây nè wow all ôm nè trời ơi nè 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 buồn nè nè tròn ơi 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 ดอกโตนะโอ้สะอาดนะตุ่มหมอนะว้าเอาทุ่มๆนะครับ